Việc hợp pháp hóa cần sa đang là một làn sóng lan rộng trên toàn cầu, nhưng mức độ hợp pháp hóa rất khác nhau, từ việc chỉ dùng cho y tế cho đến việc cho phép dùng để giải trí. Vì sao châu Âu hợp pháp hóa cần sa? Hãy thử xem một vài nước châu Âu họ đang thực hiện như thế nào. Malta là nước đầu tiên ở châu Âu hợp pháp hóa cần sa dùng cho giải trí. Ở nước này thì cho phép người trên 18 tuổi trồng tối đa là 4 cây, giữ tối đa 7 gam nơi công cộng và 50 gam tại nhà. Ở Luxembourg cũng cho phép trồng và sử dụng cá nhân và cấm tiêu thụ nơi công cộng. Ở Đức từ năm 2024, hợp pháp hóa sử dụng cá nhân, người trên 18 tuổi được trồng tối đa 3 cây và giữ tối đa 25 gam nơi công cộng. Mô hình câu lạc bộ hoạt động như một hợp tác xã cung cấp cho hội viên. Ở Hà Lan không chính thức hợp pháp nhưng khoan dung từ lâu, từ những năm 1970. Cùng với đó thì các quán cà phê được phép bán nhỏ lẻ nhưng cung ứng phía sau thì vẫn là một vùng xám. Ở Cộng hòa Séc, không hợp pháp hóa nhưng phi hình sự hóa, giữ dưới 10 gam không bị truy tố hình sự. So với thế giới, ở châu Á, Thái Lan vào năm 2022 đã gây chấn động khi xóa cần sa khỏi danh sách ma túy, tuy nhiên đang xem xét siết lại do bùng nổ tự do. Những nước khác như là Trung Quốc, Nhật Bản, Hàn Quốc và Việt Nam chúng ta cấm tuyệt đối, phạt rất nặng. Như vậy có thể thấy rằng châu Âu đang chuyển từ cấm đoán sang quản lý linh hoạt nhưng chưa có sự đồng thuận hoàn toàn. Tại sao những quốc gia này lại hợp pháp hóa nó? Điều gì thúc đẩy sự thay đổi và nó ảnh hưởng xấu như thế nào đến xã hội, sức khỏe và tương lai? Cần sa không phải là loại cây mới ở châu Âu. Loại cây này còn gọi là cây gai dầu, đã gắn bó với lục địa này hàng ngàn năm, len lỏi vào văn hóa, kinh tế, thậm chí là tâm linh. Từ hơn 5.000 năm trước công nguyên, các nhà khảo cổ đã tìm thấy hạt và sợi gai dầu ở Romania, dấu vết của một loại cây đã được con người sử dụng từ buổi bình minh của văn minh. Người Scythian, một bộ tộc du mục ở Đông Âu, đã đốt hạt của nó trong các nghi lễ, hít khói để đạt trạng thái tâm linh, như nhà sử học Hy Lạp Herodotus đã ghi lại vào thế kỷ thứ 5 trước công nguyên. Sang thời Trung Cổ, gai dầu trở thành trụ cột kinh tế. Sợi gai dầu bền, chống mục được làm dây thừng, buồng tàu và giấy, hỗ trợ ngành hàng hải ở thời Phục Hưng. Dầu gai dầu xuất hiện trong các bài thuốc dân gian chữa đau và viêm, trong khi hạt được dùng làm thức ăn. Tuy nhiên, việc hút để gây hiệu ứng tâm lý không phổ biến, chỉ giới hạn trong giới thầy thuốc và nhà giả kim, những người tò mò về tiềm năng của một loại cây bí ẩn này. Đến thế kỷ 19, nó bước vào y học chính thống của châu Âu nhờ các thuộc địa. Có một vị bác sĩ người Ireland có tên là William O'Shaughnessy làm việc tại Ấn Độ, đã nghiên cứu vào những năm 1830 và phát hiện chiết xuất của nó giúp giảm đau, co giật và thắt cơ. Khi trở về Anh, ông ta giới thiệu một dạng thuốc lỏng được bán rộng rãi ở các hiệu thuốc tại London. Có tin đồn rằng chính nữ hoàng Anh đã dùng nó để giảm đau, dù không có tài liệu chính thức được thừa nhận. Ở Pháp, cần sa đến qua Bắc Phi, nơi người dân Ai Cập và Algeria hút nhựa của nó. Các nhà văn lãng mạn như là Victor Hugo đã thử nghiệm, mô tả nó trong văn học như cánh cửa dẫn đến sự sáng tạo. Các câu lạc bộ đã hoạt động ở Paris, hoạt động những năm 1840, thu hút giới trí thức dùng nó để khám phá tâm trí, biến nó trở thành biểu tượng của sự nổi loạn. Nhưng thời kỳ tự do này không kéo dài. Sang thế kỷ 20, nó đã bị cấm. Hội nghị Geneva vào năm 1925 do Liên đoàn Quốc tế tổ chức liệt nó vào danh sách các chất bị kiểm soát, chịu ảnh hưởng từ các chiến dịch chống ma túy của Mỹ. Châu Âu cũng nhanh chóng làm theo. Anh đã ban hành đạo luật ma túy nguy hiểm vào năm 1928, cấm cần sa. Pháp, Đức và các nước khác cũng siết chặt. Cần sa gắn liền với tội phạm, gắn liền với người nhập cư và các nhóm thiểu số. Ở Anh, người Ai Cập và Caribe bị đổ lỗi lan truyền nó. Ở Pháp, người Bắc Phi bị nhắm đến. Chính sách này phản ánh những mối lo ngại thực sự về sức khỏe. Đến những năm 1960, 1970, văn hóa phản kháng đã chống lại. Phong trào hippie, phong trào chống chiến tranh, dùng cần sa như biểu tượng của tự do. Ở Hà Lan, các nhóm thanh niên ở Amsterdam gọi là Provost biểu tình đòi phi hình sự hóa. Áp lực này dẫn đến chính sách khoan dung nổi tiếng của Hà Lan, mở ra kỷ nguyên hợp thức hóa hiện đại. Năm 1976, Hà Lan đã phi hình sự hóa, cho phép bán dưới 5 gram ở các coffee shop được cấp phép. Mục tiêu là tách người dùng khỏi thị trường ma túy nặng, giảm tội phạm. Kế hoạch này của người Hà Lan phần nào đó đã thành công. Đến năm 1980, coffee shop ở Amsterdam trở thành một hiện tượng toàn cầu. Du khách đổ về đây mua và sử dụng hợp pháp, biến thành phố trở thành điểm đến. Tội phạm liên quan đến ma túy một phần đã bị giảm. Hà Lan đã trở thành một mô hình hiếm hoi cho thế giới. Hiện nay, các coffee shop bán khoảng 100.000 kg cần sa mỗi năm. Tất cả được quy định, đánh thuế và kiểm soát chất lượng, nhưng hệ thống không hoàn hảo. Việc bán hợp pháp nhưng sản xuất quy mô lớn vẫn là bất hợp pháp, nuôi dưỡng một thị trường chợ đen dai dẳng. Dù vậy, thử nghiệm của Hà Lan chứng minh rằng
Cái gì cũng có hai mặt của nó. Hà Lan không đi một mình. Ở Tây Ban Nha, từ những năm 2000, các câu lạc bộ cần sa xuất hiện nơi thành viên trồng và chia sẻ trong không gian riêng tư, tránh luật cấm bán công cộng. Tại Barcelona, các câu lạc bộ thu hút hàng ngàn người, từ nghệ sĩ tìm cảm hứng đến những người già giảm đau mãn tính, tạo ra một cộng đồng dị biệt. Malta, một đảo nhỏ ở địa Trung Hải, gây sốc EU khi hợp thức hóa cần sa giải trí vào năm 2021. Áp lực từ giới trẻ, chán ngán luật ma túy hà khắc, kết hợp với nghiên cứu cho thấy nó an toàn hơn rượu đã thúc đẩy sự thay đổi. Luật Malta cho phép người trên 18 tuổi mang 7 gam, trồng 4 cây tại nhà và mua từ các câu lạc bộ phi lợi nhuận. Đây là bước đi táo bạo cho một quốc gia công giáo, phản ánh xu hướng mới, người dân châu Âu đã có những sự lựa chọn của mình. Thái độ công chúng cũng thay đổi rõ rệt. Khảo sát vào năm 2021 tại châu Âu cho thấy 55% người được khảo sát ủng hộ bán cần sa được quy định, tăng từ 30% so với một thập kỷ trước. Nhưng du lịch cần sa ở Amsterdam đã gây áp lực nặng lên hạ tầng, làm tắc nghẽn đường phố và đẩy giá thuê nhà tăng vọt. Công bằng xã hội cũng là một vấn đề. Hợp thức hóa thường có lợi cho những người có đặc quyền, đó là những người có đủ tiền mua những loại có chất lượng hoặc nắm rõ quy định. Các nhóm yếu thế như người nhập cư từng bị bắt vì ma túy vẫn mang tiếng xấu. Ở Bồ Đào Nha, phi hình sự hóa từ năm 2001, nhưng định kiến phân biệt chủng tộc trong các vụ bắt giữ vẫn dai dẳng. Cũng phải nói rằng nó không được dùng để giải trí, mà phần nào đó nó còn cứu sống con người. Châu Âu chấp nhận cần sa y tế là một bước ngoặt được thúc đẩy bởi khoa học và kết quả thực tế. Nó chứa hơn 100 hợp chất, nhưng hai cái tên nổi bật là THC gây hiệu ứng tâm lý và CBD không gây phê nhưng có lợi ích trị liệu. Đây không chỉ là câu chuyện của sức khỏe mà nó là một ngành kinh doanh lớn. Thị trường cần sa châu Âu được dự đoán đạt 3,2 tỷ euro vào năm 2025, chủ yếu nhờ nhu cầu y tế. Đan Mạch và Bồ Đào Nha đầu tư vào các trung tâm trồng trọt, xuất khẩu sang Đức và những nước khác. Ngành này tạo ra hàng ngàn việc làm, từ nông dân, dược sĩ cho đến những nhà nghiên cứu. Nhưng đó là người ta chỉ nhìn vào những mặt tích cực mà thôi, còn về mặt tiêu cực, nó kéo theo rất nhiều hệ lụy, từ sức khỏe cộng đồng cho đến tội phạm. Nghiên cứu cho thấy việc sử dụng thường xuyên ở tuổi teen có thể gây đến giảm trí nhớ và khả năng học tập, kéo theo rất nhiều những hệ lụy khác. Ở Hà Lan, tỷ lệ nhập viện liên quan đến cần sa tăng nhẹ kể từ khi phi hình sự hóa. Tai nạn giao thông cũng là một mối lo khác. Ở Mỹ, nơi hợp thức hóa tiến xa hơn, 16% tai nạn nghiêm trọng liên quan đến nó, một con số mà châu Âu cũng đang theo dõi chặt chẽ. Với tội phạm, hợp thức hóa được kỳ vọng sẽ triệt tiêu chợ đen, nhưng kết quả không đơn giản. Ở Hà Lan, chợ đen vẫn tồn tại vì sản xuất quy mô lớn vẫn bất hợp pháp. Ở Anh, các băng nhóm, bao gồm một số liên quan đến người Việt, vận hành các trang trại cần sa trái phép xuất khẩu sang châu Âu. Nếu Đức hợp thức hóa giải trí, chợ đen có thể giảm, nhưng điều này đòi hỏi chính sách mạnh mẽ về chuỗi cung ứng. Hành trình hợp thức hóa ở châu Âu là một câu chuyện phức tạp, đan xen giữa lịch sử, xã hội, y tế và những bài học đau đớn được rút ra. Từ gai dầu thời Trung Cổ đến các coffee shop hiện đại, nó đã đi một chặng đường dài. Hà Lan, Đức, Malta dẫn đầu nhờ áp lực xã hội và những câu chuyện mà họ đặt bài toán kinh tế lên hàng đầu. Nhưng nên nhớ rằng, bạn hãy làm những gì mà pháp luật quy định, chớ có vi phạm pháp luật, và chúng ta đang ở Việt Nam. Nên nhớ, hãy tuân thủ pháp luật.